Kính thưa quý vị, kính thưa quý vị, tôi là Đỗ Thị Minh Hạnh. Tôi vừa được trả tự do vào ngày 26 tháng 6 năm 2014. Tôi được trả tự do là nhờ sự tranh đấu không ngừng nghỉ của các tổ chức, cá nhân vì công lý, tự do tại Việt Nam cũng như trên thế giới. Tôi được trả tự do là nhờ sự can thiệp có hiệu quả của các chính phủ, quốc hội các nước dân chủ trên thế giới, đặc biệt là chính phủ quốc hội Hoa Kỳ. Qua diễn đàn này, tôi xin chân thành cảm ơn quý vị dân biểu, các chính phủ Hoa Kỳ đã tạo áp lực để nhà cầm quyền cộng sản Việt Nam trả tự do cho tôi. Kính thưa quý vị, tôi trả tự do, nhưng trong tình huống khắc nghiệt còn hai người bạn cùng tranh đấu cho quyền thành lập một đoàn tại Việt Nam là Nguyễn Hoàng Quốc Hùng, Đoàn Huy Chương. Trong nhà nước cộng sản còn hàng trăm tù nhân lương tâm khác, đặc biệt là chị Mai Thị Nhung, người tù bị giam chung với tôi trong thời gian qua, bị chỉ biết bao tra tấn hình trong người mang hàng chục thứ bệnh và không thể di chuyển bình thường như những người khác. Tôi kính mong quý vị bằng ảnh hưởng ngoại giao và hợp tác kinh tế tạo áp lực để nhà cầm quyền Việt Nam trả tự do tất cả các tù nhân lương tâm, trước hết là Nguyễn Hoàng Quốc Hùng, Đoàn Huy Chương và Mai Thị Dung. Kính thưa quý vị, tôi chấp nhận khó khăn, gian khổ và tồn này để tranh đấu người công dân tại Việt Nam, được quyền làm người, được quyền thành lập nghiệp đoàn để tự bảo vệ lợi chính đáng. Quý vị cũng biết rằng tại Việt Nam có tổng liên đoàn lao động, nhưng đó là một tổ chức do Đảng Cộng sản thành lập ra nhằm bảo vệ quyền lợi của Đảng, chứ không phải bên vực cho quyền lợi của người công dân. Việt Nam đang thương lượng với những gia nhận của gia nhập tổ chức thương mại xúc tiến thị trường TPP. Chúng tôi mong rằng quyền thành lập nghiệp đoàn tự do là một trong những điều kiện tiên quyết khi đưa ra công thuyết. Bản thân tôi và rất nhiều người dân Việt Nam rất ngưỡng mộ nền dân chủ của Hoa Kỳ. Chúng tôi hy vọng Quốc hội và chính phủ Hoa Kỳ luôn luôn hỗ trợ nhân dân Việt Nam trong cuộc đấu tranh vì nhân quyền và dân chủ. Giá trị của nhân quyền cũng được coi trọng như giá trị của nền kinh tế. Đất nước tôi đang đất nước nguyên thơ bị xâm lược bởi Trung Quốc. Biển đảo của Việt Nam đang bị xâm lấn và dần. Mong quý vị quan tâm đến vấn đề này vì ổn định cũng là một lợi chung, trong đó có Hoa Kỳ. Xin chân thành cảm ơn quý vị. That is Dr. Minh Hạnh, a political prisoner, prisoner of conscience. She went to prison because she fought for labor rights in Vietnam. And she just got released unconditionally, thanks to intervention, especially from members of Congress and also from our Republic State.